pow, pow, pow. And this is where people fish. The water. People fishing here. Now I speak Vietnamese. Chào các bạn cười không? Hôm nay ông Bùi phải giới thiệu mấy các bạn xin cái overview còn là mấy các bạn biết cái này. Mấy các bạn có đó là mấy các bạn thì coi cái này với không coi cái đó là coi cái đó nào. Tại cái đó so exciting what I think cái fish cô lắm. Ba bùm. Cái fish làm cái đó biết không? Con nghĩ at the end of the video the fish might go up and down again because I think that's gonna happen. Mấy các bạn nghĩ đúng không? Nè người ta bắt cá nè, nhưng không phải bắt cá chứ cái bụng. Đẩy chiếc thuyền. Or maybe người ta xô cái bụng cổ. Người ta xô cái bụng. Cái đó là bị overfed. Con post mấy các bạn chưa. Please like and subscribe and post notifications on. What? Picture New Zealand ấm hâm. Nhiều người đi câu cá quên nó ấm. Với người New Zealand thích câu cá. People New Zealand like going fishing. They like đóng cái này nè. So nó lấy bang tên mắt. If nó có cái nó thu lên giống với có miếng này về đúng không? Cái tàu, nhiều tàu đúng không? Nhiều tàu quá. Bắt đầu người ta sửa tàu của con cá. Tàu cá. Người ta bắt đầu almost câu cá là fishing nhé. Chọn cái đó. Mấy các bạn nhìn nhìn một cái đầu nè, một cái đầu vô nè, cái đầu đó vô em park chỗ nào? Mấy các bạn nghĩ đi, không vui không có biết. Cái đầu đó that boat is about to park somewhere available on this side. Oh, they're just Tìm chỗ cái đậu. nó tìm chỗ đậu. Look, they're gonna get fish. Nó lấy cá. Các bạn không có. Ok, cái đó là hết. Bye các bạn, con yêu các bạn. Bye guys, love you. I call this the eagle.
màu sóc cặp bán. Nhìn nè. Guys, look. Mấy các bạn nhìn nè. Nhìn. And that's gonna be all for today, guys. I hope you enjoyed the video. Like and subscribe. When you subscribe, turn on post notification. Make a bell go ding ding ding. Bye cả nhà, con yêu cả nhà. Bye guys, love you. Big kiss in the world. Bye guys, love you.